Xin chào tất cả các anh em đang quay lại kênh YouTube của mình. Ở video lần này thì mình sẽ chia sẻ một cái vấn đề liên quan đến vấn đề an toàn trong quá trình mình sản xuất của các anh em gara, các anh em thợ ha. Vừa đây mình cũng có xem một cái clip ở trên Facebook do một cái anh là cũng chủ gara anh làm, nhưng mà trong quá trình đó thì nó bị sập cái đội cabin đấy. Thì chính vì từ cái vấn đề này mà mình cũng muốn làm một cái video mình chia sẻ những cái kinh nghiệm và những cái vấn đề an toàn để cho tất cả các anh em mình. Giả sử như một cái dòng xe mà chúng ta sửa chữa nó từ đầu tới cuối, là có nghĩa là chúng ta nắm bắt được lịch sử sửa chữa của xe đó thì chúng ta cũng rất là tự tin, đúng không? Nhưng mà đối với những cái xe mà người ta đi hết gara này tới gara kia người ta sửa thì dẫn đến tình trạng là các anh em mình không biết là cái vấn đề an toàn của xe nó có bị thay đổi gì hay không, cái xe đó có còn thật sự an toàn hay không khi mà chúng ta bơm đội cabin ha. Mình muốn chia sẻ những cái kinh nghiệm để cho tất cả các anh em mình là gara tránh một phần nào đó, tránh tình trạng là chúng ta đi vào chui vào gầm trong cabin, sau đó cabin chúng ta bị sập xuống rất là nguy hiểm ha. Đây là một chiếc xe DU và cũng như là tất cả các xe tải hiện nay thì người ta sẽ dùng một cái bơm đội tay này ha, bơm đội tay như thế này ha, và một cái bơm điện đó và một cái cây ti như thế này. Để xíu mình sẽ đậu lên cho tất cả anh em mình xem. Cái điều mình muốn nói đầu tiên ở video này đó là trước khi các anh em mình sửa chữa thì tất cả các anh em mình phải đội cabin lên hết cỡ, chúng ta mới tiến hành, chúng ta mới chui vào khoang máy, khoang động cơ để chúng ta mới sửa chữa. Ví dụ như cái vấn đề này đây, mình sẽ đậu lên cho tất cả anh em mình xem. Ví dụ như cần ngon như thế này là đậu cabin, đúng không? Trong quá trình mình đi xuống thì chúng ta gọt cái cần nó qua như thế này là đậu xuống ha. Và trong quá trình chạy thì cái cần gọt này chúng ta vẫn để như thế này là để đậu xuống ha. Bây giờ mình đậu lên thì mình sẽ gọt ngon qua ha. Rồi giờ mình sẽ bấm bơm điện cho nó chạy. Tất cả các anh em mình hãy đừng bao giờ mà chui vào cái gầm xe chúng ta trước khi sửa chữa. Chúng ta mới đậu lên cả tầm như thế này mà chúng ta đã chui vào gầm, chúng ta chui vào khoang động cơ để chúng ta sửa chữa. Điều này rất là nguy hiểm ha. Tại vì chúng ta không biết được rằng là cái bơm đậu cabin này nó có vấn đề gì hay không, hoặc là cái ống, những cái ống dẫn dầu này nó có vấn đề gì hay không, hoặc là cái ti này, cái ti ben cabin này nó có lỗi gì hay không ha. Té ra từ nhà sản xuất cái ti đội cabin này rất là an toàn, tại vì dưới chân đội này nó có một cái vân bi ha, nó nằm trong này này, nó có một cái vân bi an toàn. Thì khi mà chúng ta muốn hạ xuống thì nó phải kích hai đường dầu để nó mở cái vân bi này, để cho không tránh tình trạng là khi mà chúng ta đang đội ống tiêu này bật ra thì cái vân an toàn này sẽ làm việc và nó sẽ khóa cabin chúng ta lại như thế này. Nó khóa cứng lại như vậy, không cho cabin chúng ta bị sập xuống. Đó là cái điều mà nhà sản xuất người ta đã thiết kế sẵn rồi. Vì một lý do nào đó khi mà chúng ta sửa chữa thì chúng ta thường hay chế chấu, là chúng ta hay làm lung tung trong cái ti đậu cabin, dẫn đến là nó không còn an toàn nữa đó. Cho nên là kinh nghiệm ở đây là các anh em mình cứ đội lên thoải mái ha, cứ đội lên hết cỡ luôn. Đấy, cái này mình thấy không, nó lật đó, để cho nó lật như vậy luôn, lật thoải mái để chúng ta tiến hành, chúng ta mới đi vào trong cái khoang động cơ chúng ta làm việc được, thì đó mới gọi là thật sự an toàn ha. Đấy, một cái vấn đề thứ hai nữa mình muốn chia sẻ cho tất cả các anh em mình cái kinh nghiệm để chúng ta kiểm tra được cái vân này nó còn tốt hay không ha. Đây, cái vân này, cái vân ở dưới chân ben cabin này nó có còn hoạt động bình thường hay không. Mình chỉ cần kiểm tra một phát là chúng ta có thể kiểm tra được. Tại vì xe chúng ta đâu phải là xe nhà mình đâu mình biết, đúng không ạ? Nó phải đi sửa chữa ở gara này, sửa chữa ở gara kia, thì chúng ta không biết được cái lịch sử sửa chữa của nó như thế nào. Và hôm nay nó đánh gara của mình thì mình cũng phải kiểm tra lại thử nó có an toàn hay không trước khi chúng ta chui vào cái gầm xe để chúng ta sửa chữa ha. Còn bây giờ mình sẽ chỉ cho tất cả các anh em mình cái cách chúng ta
kiểm tra cái băng an toàn này nó thật sự là an toàn hay không, để chúng ta trước khi chúng ta chui vào cái gầm máy hoặc là cái buồng máy để chúng ta sửa chữa ha. Thì cái thao tác là như thế này các anh em mình. Bây giờ cabin này đang đậu lên ha, bây giờ mình sẽ hạ xuống. Rồi cái cách kiểm tra đó là như thế này các anh em nhé. Bây giờ cái chiều này là chiều đang quay xuống ha, bây giờ mình quay lên để mình bơm lên nè. Bây giờ mình quay lên mình bơm lên nè, anh em mình xem nè. Đấy, được chưa? Bây giờ mình muốn kiểm tra là các anh em mình hãy đang ở trạng thái bơm lên nhé. Bắt đầu mình xoay cái núm này quay về cái trạng thái là đậu xuống. Mà nếu cabin chúng ta không bị tuột xuống thì chứng tỏ rằng là cabin cái ti đậu cabin chúng ta vẫn còn hoạt động bình thường ha. Còn nếu mà chúng ta xoay cái núm này ngược qua bên phía đậu xuống mà cabin chúng ta tự động từ hạ xuống thì chứng tỏ cây ti cabin này đang có vấn đề ha. Một là nó bị hỏng cái vân an toàn bên trong này ha. Hai nữa là nó hỏng cái bộ cúp ben, cái bộ piston siêu phết piston của cái ti này ha, dẫn đến là tình trạng nó sẽ tuột tự do như vậy. Thì bây giờ mình sẽ test cho các anh em mình xem này. Đây, bây giờ các anh em mình xem nhé. Bây giờ mình sẽ xoay cho ngược xuống này, các anh em mình hãy quan sát cái độ rung của cabin. Đây, đấy các anh em mình thấy không, mình xoay nè, chỉ giật nhẹ cabin một cái ha, nó lóc lại luôn như thế này, không tuột tự do ha. Đó là cái kinh nghiệm thứ hai mình muốn chia sẻ cho tất cả các anh em ha. Thì để an toàn hơn trong quá trình mình làm á, thì các anh em mình nên chống cái cabin này ha, chống một cái cây nào đó xuống dưới đất này, chống sập ha. Cho dù là cái cabin chúng ta nó bị bể TO hoặc là bị hư phết gì đó, dẫn đến là ống thủy lực nó bị bể đi ra đi chăng nữa, thì cabin chúng ta vẫn được chống bởi cái cây thanh sắt đó hoặc là thanh gỗ đó ha. Rồi, hy vọng rằng là cái video này sẽ hữu ích cho tất cả các anh em trong ngành nghề của chúng ta. Hy vọng rằng là các anh em làm việc an toàn ha. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các anh em ở những video lần sau. Các anh em nào xem video mà chưa bấm đăng ký kênh, hãy bấm nút like, subscribe ủng hộ kênh giúp mình ha. Và mình cũng có bán một số phụ tùng vật tư của cái dòng xe tải Daewoo, Novus, Hyundai Mobis và Hino 500, Hino 700. Thì các anh em mình cần thì hãy liên hệ với bên mình ha, 038 9898 100. Mình sẽ báo giá cho tất cả các anh em. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các anh em ở những video lần sau.